khi các bạn đi vào biển hoặc là các bạn nào kín đáo hơn không có thích mặc hở thì các bạn có thể phối thêm chiếc lưới này ha. Cái này là một set bao gồm 3 món cho mình luôn nha, bra, quần bơi và mình tặng kèm một chiếc áo lưới bên ngoài nữa ha. Lưới này mềm mịn nha, mềm không gây ngứa và lại co giãn nhưng mà rất là thích luôn, dạng foam suông ha, cho nên cao ký cỡ nào mặc cũng được nha. Foam này mình mặc là chỉ có size 3X thôi, có hàng hàng có size 3, 4, 5X luôn đó. Cái tay rộng nha cho nên không sợ bị chật ha, và thiết kế đằng sau nhìn rất là hay ha. Bên trong là dây chéo chéo rồi, còn cái lưng nó khoét như một lỗ, nhìn rất là gợi cảm luôn. Và giá cực kỳ yêu, chỉ có 230.000 thôi nha. Và mẫu đồ bơi này là bao gồm một set bao gồm 3 món cho mình ha, một chiếc áo bra và một cái quần bơi ha, dạng đùi nha, phía sau là dây chéo, phía sau là dây chéo nha. Rồi tặng kèm cho mình một chiếc áo lưới bên ngoài. Set 3 món này chỉ có giá chỉ có 230.000 thôi, biết size giá quá là rẻ luôn ha. Cái form này mình đang mặc là size 3X ha, 3X các bạn cao ký hơn mình là mặc được ha. Cái áo mình mặc hơi rộng là do một bụng hơi nhỏ đó, nên các bạn cao ký là mặc ok ha, không sợ. Thích các bạn thích sexy một tí thì mặc như vậy thôi, còn bạn nào mà thích kín đáo một tí thì chọn cái áo lưới này vào nha.